em thấy không, lúc nào ở trên cầu nó cũng đông ở dưới, xe máy nó cũng bò lên cầu nữa. Sợ kẹt cái gì á, chạy trên cầu không. Mà tới hồi kẹt trên cầu là nguy hiểm à. Cầu vượt Hoàng Văn Thụ, Cộng Hòa. Đó, người ta đổ lên cầu không mà chạy dưới cũng ít.